đã đến dự chung vui cùng lễ thành hôn của hai con gia đình nhà chúng tôi. Tôi là bố vợ của cháu Đức. Thế thì hôm vừa rồi là tổ chức lễ vu quy thì có một bác là ở xa không về được. Bác có gửi một cái bài thơ để căn dặn các cháu. Thì cũng xin phép các cụ, các bà là tôi xin phép được đọc lại cái bài thơ. Trước khi đọc được cái bài thơ này thì cũng có ý kiến là xin phép là kính chúc các cụ, các ông, các bà, các cô thì chú bác, anh em thanh niên hôm nay được rất là vui mừng là lễ thành hôn của hai con gia đình của chúng tôi mà đã được bớt chút thời gian về đây mà dự lễ thành hôn này và gia đình chúng tôi rất là vui mừng và chân thành cảm ơn và xin chúc chân thành cảm ơn các quý vị, các ông, các bà, rồi là các quý khách đã bớt chút thời gian đến tham dự. Thế thì tôi cũng được xin phép đọc lại cái bài thơ của chỗ anh tôi, gọi là anh tôi của bác của cháu Hường. Hôm vừa rồi là do điều kiện là ngoài chủ nhật hôm tuần trước là ngoài đó là thời tiết mưa gió cho nên là chưa đọc được cái bài thơ này. Thế cho nên là bác ấy có gửi vào trong này đọc cái bài thơ này để căn dặn các cháu trong đường ăn đẽ ở và trong cuộc sống. Đấy thì cũng báo cáo với cả các cụ công các bạn như vậy. Tôi xin phép được đọc cái bài thơ này. Mừng ngày hạnh phúc về quê ăn cưới hôm nay, xóm làng đông đủ đắm say nghĩa ngừa tình người, ngày vui vang rộn tiếng cười, mừng cho đôi trẻ xây đời hôm nay. Rượu mừng vui uống không say, chúc cho đôi trẻ được may mắn nhiều, gia đình làng xóm mến yêu, hai cháu hạnh phúc là điều bác mong, sang năm sinh được đầu sinh cháu đầu lòng, gia đình nội ngoại đều mong đợi chờ, ngày vui vãn tặng vần thơ, mừng chúc hai cháu trọn đời bên nhau, thủy chung đến bạc mái đầu, vợ chồng xứng đáng dâu ngoan dễ hiền, làm ăn kiếm được nhiều tiền, anh em đoàn kết không phiền mẹ cha, lấy chồng tuy ở quê xa nhưng tình cảm vẫn một nhà tình thân, khó khăn ta giải quyết dần, hai họ đoàn kết luôn gần bên nhau, gia đình có dưới có trên rất mong hai cháu đừng quên điều này. Thơ mừng tay viết không hay nhưng mà sâu sắc tràn đầy tình thân, hạnh phúc đến chỉ một lần, chúc cho hai cháu mãi gần bên nhau. Bác Dương Đình Trảng xin phép hai họ chúc mừng câu phúc, chúc phúc và hạnh phúc cho các cháu. Thay mặt gia đình chúng tôi cũng xin chân thành cảm ơn các cụ, các ông, các bà cùng nội ngoại cũng đã đến mà dự chung vui để chúc phúc cho hai cháu. Bố mẹ sinh ra cho con cũng là một lần, cũng làm sao để xây dựng cho con, mừng cho các con. Hôm nay gia đình chúng tôi rất là vui mừng. Gia đình chúng tôi là Dương Văn Xỉu và Nguyễn Thị Hạnh và ông Nguyễn Văn Hòa và bà Đường Thị Minh cũng rất là hân hạnh được đón tiếp các cụ, các ông, các bà đến dự chung vui và chúc mừng hạnh phúc cho các cháu. Một lần nữa tôi cũng được mạn phép xin phép được họ nhà trai có một cái lời cảm ơn là tuy đường xá xa xôi nhưng mà vào đến đây quê đất chúng ta một cái tình cảm rất là sâu sắc, đón tiếp gia đình họ chúng tôi rất là nhiệt tình, lòng thắm hai đình như một. Một lần nữa gia đình chúng tôi xin chân thành cảm ơn. Và
xin cảm ơn. Thay lời cho những người thực hiện chương trình cũng như thay lời cho chồng trước gì, xin được cảm ơn những vần thơ đầy ý nghĩa của bạn Dương Đình Tràng qua phần thể hiện của người bố là bố Dương Đình Văn Trụ. Xin được cảm ơn bác cũng như bố rất nhiều, và để đáp từ lại với gia đình họ gái thì đại diện cho gia đình họ trai cũng có đôi lời phát biểu, xin được trân trọng kính mời bác. Xin cảm ơn anh em của chương trình.